Tuổi thơ tôi là những chuỗi ngày quẩn quanh với những ô lò cò và những hòn bi ve. Tôi không có bạn và tôi cũng không có mẹ. Tôi sống với ba tôi trong một căn nhà cũ kỹ và mục nát, nhưng chúng tôi hạnh phúc và tôi hài lòng với những gì hiện tại. Rồi tôi lớn, nhưng không được trọn vẹn. Tôi bị liệt một chân trong một vụ tai nạn. Hiện tại tôi là một thằng vô dụng. Tôi chán ghét mọi thứ, cuộc sống này, ngôi nhà này và cả những mùi vị thân quen này. Tôi dần dần quen với không gian riêng mới của mình và chấp nhận nó như một điều hiển nhiên. Nhưng ba tôi thì không. Ông đã dạy cho tôi mọi điều và vẫn sẽ như vậy cho đến khi tôi không còn cần ông nữa. Phải đứng dậy trên chính đôi chân của mình để chứng minh cho ba tôi thấy ông đã dạy con mình trưởng thành như thế nào. Tôi sẽ không đánh mất niềm tin dù chỉ còn một hy vọng cuối cùng. Mưa xuân rơi rơi mặt hồ nước đong đầy, giọt nhớ mong đợi chờ thân thương. Ngàn sắc hoa đất trời ngát hương. Như em trong anh bước về đến bên thềm, bầy trẻ thơ nô đùa hân hoan, cùng chúng ta đón chào năm mới. Dù bao cách xa về với quê nhà. Cảm ơn đời đã cho tôi được làm con của ba. Cành đào bên nhánh mai cho phút xuân vầy đẹp biết bao. Về ăn bữa cơm ấm áp gia đình cùng em chuyện trò. Một năm đã qua có biết bao điều phải.